Mình xin chia sẻ căn nhà phố cải tạo lại. Nhà mua lại có diện tích 4,5 sao 12. Dưới có phòng khách, bếp, phòng ngủ và NVS. Trên gác có 2 phòng ngủ và sảnh rộng 2 mét. Mình cải tạo theo phương châm hạn chế đụng tới kết cấu. Chỉ gia cố lại gác, đổi cửa phòng ngủ chính, thay gạch nhà vệ sinh, đổi bồn WC ra giữa để lấy khu tắm rửa bên trong cho khô ráo. Trên gác thì thu nhỏ một phòng ngủ làm phòng chứa đồ, máy giặt. Phòng ngủ phụ đẩy ra phía trước và ăn gian thêm một bề ngang, phía sau làm ban công mở ạ. Chi phí sửa chữa gói gọn tầm trăm mấy không kể nội thất. Sửa xong thì cũng ưng ý, các bạn xem video cho dễ hình dung nha. Tẩy đi màu nâu của bậc thang cũ, giữ hoa văn gỗ thông bằng cách sơn bóng, tay cầm cầu thang sơn trắng cho sáng sủa à. Khu bếp mới cải tạo trông thật tuyệt phải không ạ? Mình để một hình cũ và một hình mới cải tạo cho các bạn dễ hình dung. Cửa phụ ra sân phơi nè, mình để máy giặt ở trên luôn, giặt xong mang ra ban công phơi, phơi khô mang vô tủ treo. Cảm ơn các bạn đã xem video, hy vọng video của mình sẽ giúp ích cho các bạn trong cải tạo ngôi nhà của mình. Hãy nhấn đăng ký, like và share ủng hộ mình cho ra những video tiếp theo nhé.